I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Chào mừng tất cả các bạn quay trở lại kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm xúc xích cuộn format chiên. Thì để làm món này thì xúc xích, đây là xúc xích và xúc xích của mình 10 cái. Thì để làm cho 10 cây xúc xích này thì mình sẽ cần là khoai lang tây. Cái này mình sẽ gọt vỏ rồi mình sẽ đi hấp. Xong rồi mình sẽ nghiền cho nó nhuyễn. Rồi mình cần 2 cái trứng với lại format. Format này thì mình sẽ cắm vô với lại cây xúc xích. Rồi, còn cái này thì mình sẽ trộn chung với lại khoai lang tây với lại bột chiên xù. Bột chiên xù này đó thì mình sẽ làm cho nó giúp cho cái giòn hơn á. Còn đây là bột chiên giòn. Còn đây là cái cây nha. Cây này để mình ghim thịt nướng á các bạn. Đấy. Rồi mời các bạn cùng làm với mình nha. Khoai lang mình đã gọt xong rồi nha. Bây giờ mình sẽ đem rửa rồi xong mình sẽ đi hấp. Khoai lang tây mình đã hấp xong rồi nè các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cho nó vô, cho một chút bơ. Bơ nha, bỏ bơ nó vô. Một chút bơ vô. Ít quá không ta, cho thêm miếng nữa đi. Đó, rồi mình sẽ nghiền nó nát. Đó, quên, cái này quên nha. Cho thêm một chút muối và một chút tiêu nữa. Không. Giờ mình sẽ nghiền nó nát ra nha. Bây giờ thì mình sẽ bỏ thêm format vô, rồi mình trộn đều nó lên. Bây giờ thì mình sẽ ghim format vô xúc xích trước nha. Sau đó thì mình sẽ đem cuộn chung với lại khoai lang tây. Đây.
Mình bắt đầu cuộn xúc xích nha. Mình sẽ lấy một miếng. Cái này là màng bọc thực phẩm đó các bạn. Đó. Mình sẽ căng ra đây. Xong rồi mình sẽ cho cái khoai lang tây hồi nãy. Cái khoai lang tây hồi nãy mình đã nghiền rồi nè. Xong rồi mình cho cái này lên. Tán nó ra nha. Mình cho nó lên trên này thì mình tán mỏng nó ra. Tán mỏng nó ra. Rồi, sau khi mình tán mỏng nó ra thì mình sẽ để cái xúc xích này lên. Để cái cây này lên. Rồi mình sẽ cuộn nó lại. Cuộn làm sao mà để cho khoai lang tây nó bao bọc lại hết xúc xích với lại phô mai ở trong này. Đó. Cuốn cho kỹ cái đầu này để mà khi mình chiên á, cái format nó không có chảy ra ngoài. Đây chỗ này bị ít nè. Các bạn nhớ tụm hai cái đầu này lại cho nó kỹ nha, để không là format ở trên đầu nó sẽ chảy ra, khi mình chiên nó sẽ chảy ra ngoài, thì cái cây xúc xích khi mình ăn nó không có được béo ngon, không có nhiều format ở trong. Đây là 9 cây mình đã cuộn xong. Sau khi mình cuộn xong rồi á, thì lúc đó nó còn nóng, nó còn mềm lắm, mình phải bỏ tủ lạnh 1 tiếng đồng hồ. Khi mà nó nguội rồi đó, nó kết dính lại nhiều hơn là lúc nó còn nóng. Thì bây giờ xong rồi thì mình sẽ chiên nha. Yeah. Ok, bây giờ thì mình bắt đầu chuẩn bị chiên nha các bạn. Đầu tiên là mình phải gỡ bao ni lông này ra. Đó. Dạ, mà trước khi gỡ thì mình nên cắt bớt cái cây này nó ngắn đi, để dài quá bỏ vô chảo không vừa. Đó, cắt cái cây này lấy ra, không các bạn thấy không, đẹp không? Đó. Bây giờ thì mình sẽ nhúng qua, quên giới thiệu với các bạn, đây là bột chiên xù nha, đây là trứng mình đã đánh nó ra rồi, đây là bột chiên giòn. Thì trước tiên thì mình sẽ nhúng nó vô trứng trước. Ý chết cha, nó tràn bên kia. Đó, nhúng nó vô trứng. Khi mà trứng này bắt đầu đánh ra, nếu các bạn thích thì có thể cho một chút sữa tươi vô đánh cùng với trứng nha. Đó. Rồi xong mình lăn qua bột. Lăn nó qua bột. Rồi cái mình đem nó mình lăn qua lại trứng một lần nữa.
Đó, bị chết. Đang qua lại trứng một lần nữa. Lăn nha các bạn, lăn sao mà cho nó trứng nó thấm đều hết thì bột chiên giòn với bột chiên xù á nó sẽ thấm vô ngon. Xong bây giờ mình mới lăn quăng qua bên bột chiên xù. Đây. Khi mà các bạn lăn xong rồi á thì các bạn sẽ chờ gì để bỏ vô chảo dầu chiên. Nếu là bột chiên xù càng nhiều thì cái bề mặt này, cái lớp này nó sẽ giòn lắm. Đây. Dạ. Bây giờ thì chảo dầu mình nó chưa có nóng, thành ra mình đợi chút xíu. Bây giờ á, thì dầu nóng rồi nha các bạn. Nè, sôi nè. Mình phải bỏ nó vô. Các bạn đừng nên để lửa lớn quá, để giữ vừa thôi nha. Cỡ chừng khoảng giống như lửa ở độ lửa medium á. Còn tiếng Việt mình kêu độ vừa thôi. Mình sẽ bỏ mấy cái cục này vô mình chiên trước nha. Đó. Còn chỗ mình bỏ thêm nha. Đây. Xong cái này thì mình bỏ thêm cái này nữa. Đó. Quá đẹp. Mình để lửa lớn á, nó mau vàng nó mau khét. Mình để lửa vừa mình chiên á thì ở trong nó nóng, nhưng nó nóng nó từ từ ra ngoài chứ không nó với lại nó không có bị khét nha. Đây nè các bạn, đây là hai cái đầu tiên mình đã chiên xong nè. Đó. Thấy nha, nhìn là biết nó giòn rồi đúng không? Còn đây là hai cái cục này, khoai lang tây đó, đều là có format ở trong đó, mình chiên cho gái mình đây. Bây giờ vẫn còn đang chiên nữa. Chào các bạn, vậy là mình làm xong rồi nè. Mình làm 9 cây lận, nhưng mà mình chiên có 6 cây thôi. Tại vì nhỏ gái của mình nó đi chơi chưa có về, để khi nào nó về đó rồi mình chiên cho nó ăn, lúc đó ăn nóng nó mới ngon. Cái này mà ăn nguội không có ngon. Đó, đây đó, chiên 6 cây mà còn 3 cây nè, là tại vì ông xã mình với thằng trai mình ăn này. Còn này mình chiên cho nhỏ gái lớn á. Cái này trong này thì không có xúc xích, cái này chỉ có khoai lang tây nghiền với lại format ở trong đó thôi à. Đây, ôi các bạn thấy hấp dẫn không? Thấy à, thấy format nó chảy ra nè. Đó. Đây, ketchup của mình. Đó, vừa ăn vừa chấm ketchup là bát cháy. Món này của mình á, được ông xã với lại hai đứa nhỏ nó hưởng ứng dữ lắm. Còn đứa lớn á, nó hơi kén ăn tí xíu. Có làm cho nó khoai lang tây với format mà nó không chịu ăn nè. Chắc lát hồi phải làm bánh mì cho nó. Bánh mì với pate thì nó ăn. Cái này nó không chịu ăn.
ngon lắm các bạn. Cái này hả, nó vừa béo nè, giòn nè, ngon đó. Cái này hả mà lâu lâu ăn lần thôi nha, chứ ăn hoài là coi như là lấy cửa luôn á. Mấy bữa nay hết nghỉ lễ rồi, phải mình đi làm lại. Mình đi làm lại rồi thành ra thấy cũng hơi bận chút xíu. Hầu như là chỉ có cuối tuần mới có thời gian rảnh rỗi mà quay video thôi. Ăn chưa tới cục xúc xích mà nó đã bể rồi. Nó bị bể rồi. Đấy, cái này á, làm nó không có khó, nhưng mà nó hơi rườm rà tí xíu thôi. Rườm rà là biết sao nó rườm rà không? Là khoai tây á, là mình phải hấp nó lên, xong mình tán nó nhuyễn. Tán nhuyễn xong thì mình phải trộn gia vị vô đó, rồi cuốn xong rồi hả, phải lăn qua 2-3 loại bột trứng rồi mới chiên lên. Nhưng mà các bạn biết không, ăn đáng lắm, nó hơi rườm rà, hơi phức tạp tí xíu, rồi hơi lâu tí xíu, nhưng mà ăn cây xúc xích nào đáng cây xúc xích đó. Nó vừa béo nè, giòn nè. Béo là béo, biết sao béo không? Béo là tại vì cái khoai lang tây đó, lúc mình bên kia bằng sao ta, lúc mình làm nhuyễn đó thì mình có bỏ thêm bơ nữa. Ôi nó béo lắm luôn á. Hồi nãy không biết mình có nói cho mấy bạn biết chưa, tại vì khi mà các bạn cuốn xúc xích vô trong khoai lang tây rồi đó, thì các bạn phải để vô tủ lạnh. Để tủ lạnh cho nó nguội thì nó sẽ cứng lại, lúc đó mình dễ cuốn, mình dễ lăn qua bột, lăn qua trứng á, lúc đó nó dễ hơn tí xíu. Chứ mà lúc mình vừa tán khoai lang tây ra nó nhuyễn á, nó còn nóng á, hơi bị khó. Làm mấy món này phải cuối tuần mới có thời gian mới làm, chứ ngày bình thường nó có thời gian đâu. Đi làm về xong tùm lum tà la thứ. Đó. Ngon thiệt, nhưng mà ăn có một cây thì no muốn chết. Ăn cái này các bạn biết không, cái vỏ nó giòn á, nó làm cho độ ngán, độ ngậy nó giảm bớt đi, ăn rất là ngon. Chứ là ăn mấy cái này đó, uống nước ngọt mới đã, uống nước lạnh không đã đâu. Cho các bạn xem nè, cái cục khoai lang tây là mình chiên cho nhõn gái nhà mình nó không chịu ăn nè. Đó, để mà bẻ đôi nó ra. Các bạn thấy không? Thấy format không?
Bình thường nó thích ăn phô mát lắm chứ, nhưng mà không biết chắc tự nhiên hôm nay mình làm món này nó hơi lạ tí xíu, mình không chịu ăn. Đó, xong rồi chấm cho tương nè. Này tương gì ta? Ketchup, tương cà. Uhm. Nói chứ bây giờ mình mới ăn xong một cái xúc xích, rồi ăn thêm cái cục này nữa, cục khoai lang tây này nữa, no quá, giờ chắc ăn hết nổi. Giờ thì còn hai cục khoai lang tây với lại một cục xúc xích nữa, nhưng mà no quá, để lát hồi coi nữa ăn nổi không, chứ giờ ăn hết được rồi. Ok, bye bye.